BHA, AHA, vitamin C, retinol, thoa càng nhiều da càng trẻ, U32 sẽ thành U23 luôn. Trường ơi, Dung ơi, Hải ơi, đợi chị. Ôi thôi cô em hàng xóm ơi, để yên cho các em ấy tập trung đá banh, người ta mới có 96, 97 thôi nhá. Mà chị nói nghe này, em thoa xít lên mặt như thế thì có ngày hỏng da rồi già đi thêm ấy, chứ ở đấy mà hồi xuân rồi lúc đấy tốn tiền triệu đi chữa thành mẹ của các em ấy luôn á. Ơ thế á? Thế chị chỉ cho em cách dùng như thế nào đi, em sợ già lắm. Rồi cứ bình tĩnh, chị sẽ bóc tách từng loại và hướng dẫn sử dụng cho em. Nhắc đến axit trong các sản phẩm chăm sóc da thì muôn hình vạn trạng các bạn ạ. Và để biết được là mình nên dùng loại nào thì đầu tiên phải hiểu rõ công dụng và đặc tính của từng chất đã. Trong video clip này thì em sẽ chỉ nói đến một số những loại axit phổ biến nhất thôi nhé. Đầu tiên phải kể đến bộ đôi tẩy tế bào chết hóa học quốc dân, đó chính là AHA và BHA. Vì mọi người cũng đã nghe nói nhiều về hai bạn này rồi nên em sẽ chỉ nói về những đặc điểm chính thôi. BHA hay còn gọi là salicylic acid có khả năng tan trong dầu, nới lỏng liên kết tế bào chết từ sâu trong lỗ chân lông, nhờ đó giúp giải quyết các vấn đề do bị tắc lỗ chân lông như mụn ẩn, mụn đầu đen, sợi bã nhờn, đặc biệt là hợp với tim da dầu. Ngoài ra BHA có tính kháng khuẩn và có hiệu quả từ 1% trở lên. AHA hay còn gọi là axit trái cây thường hiệu quả từ 4% trở lên tùy loại. Ví dụ như glycolic acid thì cao nhất để dùng ở nhà có thể lên đến 14%. Còn những dẫn xuất yếu hơn như là mandelic acid hay là lactic acid thì có thể lên đến 20%. AHA chỉ hoạt động trên bề mặt không tan trong dầu, giúp tẩy tế bào chết làm mềm, sáng da, ngừa nhăn, do đó rất thích hợp với da khô. BHA đa phần dạng lỏng như toner, còn AHA thì đa dạng hơn, có cả dạng lỏng kem sữa. Nói vậy da dầu chỉ dùng BHA, da khô thì dùng AHA thôi hả chị? Dùng ngược lại thì không hiệu quả à? Ồ không em ơi, cái đó chỉ là lý thuyết và đối với đại đa số người mà thôi. Còn da dầu thì vẫn có thể sử dụng AHA và da khô thì dùng BHA. Quan trọng là em phải xác định được nhu cầu của mình là gì để chọn sản phẩm phù hợp. Nếu em muốn giảm mụn ẩn, sạch sâu lỗ chân lông thì cứ dùng BHA, nếu khô quá thì mình có thể dùng dưỡng thêm sau đó. Còn nếu mà muốn là tẩy tế bào chết nhẹ nhàng ở trên bề mặt này, làm sáng da này, rồi giảm nhăn và ngừa lão hóa thì có thể sử dụng AHA. Ngoài ra thì cần phải test da trước đó để xem là da mình có bị kích ứng với thành phần nào hay không. Vậy giờ em có cả hai nhu cầu kia, biết chọn thế nào bây giờ? Dùng cả hai cái luôn một ngày có được không? Nếu da em khỏe thì hoàn toàn có thể kết hợp được. Tuy nhiên không phải là cứ dùng bừa hai loại hoặc là mix vào với nhau là xong đâu nhá. Có một số những lưu ý cần phải chú ý. Cả AHA và BHA đều hoạt động tốt trong môi trường axit có độ pH nhỏ hơn 4. Thường thì AHA sẽ yêu cầu độ pH nhỏ hơn một chút xíu so với cả BHA. Và khi sử dụng chung hai sản phẩm này thì chúng ta có thể theo nguyên tắc là sản phẩm nào có độ pH thấp hơn thì dùng trước. Tuy nhiên nếu hai sản phẩm mà có độ pH không quá chênh lệch, ví dụ như là một sản phẩm là 3, một sản phẩm là 3.2 hoặc là 3.5 thì với em sẽ ưu tiên yếu tố kết cấu hơn, tức là sản phẩm nào mà có kết cấu lỏng thì em sẽ dùng trước. Bởi vì các bạn thử tưởng tượng đây, hai sản phẩm này, một cái là dạng tinh dầu kết hợp với dầu và một cái đó là dạng kem có chứa AHA. Nếu mà các bạn dùng AHA trước, sau đó lại sử dụng một dạng liquid có chứa BHA thì sẽ rất là khó thấm. Giữa hai lớp thì nên đợi một khoảng thời gian, không có một quy định chính xác là nên đợi bao nhiêu lâu, 30 phút hay là 40 phút. Tuy nhiên thường thì mọi người sẽ truyền tay nhau là nên cách khoảng 15 đến 20 phút để sản phẩm có thời gian hoạt động. Và quan trọng nhất là tránh chuyện kích ứng khi hai thành phần sẽ tương tác với nhau. Nồng độ cũng là một yếu tố rất đáng quan tâm. Nếu các bạn sử dụng cách ngày thì không thành vấn đề, nhưng nếu dùng chung một ngày thì không nên sử dụng những nồng độ quá mạnh cùng một lúc. Ví dụ như là BHA 2% xong rồi sau đó lại AHA hơn 10%, em cảm thấy là quá nhiều và rất dễ bị kích ứng. Ví dụ như là em đôi khi mình cũng sử dụng BHA kết hợp với AHA, nên cách mà em sẽ dùng đó là đan xen cách nhè nhau. Hoặc nếu trong cùng một ngày em sử dụng BHA 2% thì sẽ sử dụng AHA ở những dạng thức nhẹ hơn, ví dụ như là lactic acid hoặc là mandelic acid. Bởi vì cả lactic acid hoặc mandelic acid đều có phân tử lớn nên là khả năng thẩm thấu thì sẽ thấp hơn. Nói về là giảm nếp nhăn hoặc là tẩy tế bào chết thì không bằng glycolic acid. Tuy nhiên dưỡng trắng mở thâm thì khá là tương đương. Ngoài ra thì hai thành phần này ít gây kích ứng và có khả năng cấp ẩm khá là tốt. Về tần suất sử dụng thì khá là phụ thuộc vào nồng độ của axit có ở trong sản phẩm. Ví dụ như là chai tinh dầu hoa hồng mới của Lancome này đi thì có thêm AHA 3.5% và em nghĩ là với nồng độ này các bạn hoàn toàn có thể sử dụng hàng ngày được. Tuy nhiên với những nồng độ cao hơn, ví dụ như là AHA 10% hoặc 14% hoặc là BHA 2% hoặc 4% hoặc nhiều hơn thế thì em nghĩ là các bạn không cần thiết phải sử dụng hàng ngày. Bởi nói thật là chúng ta cũng không có nhiều tế bào chết để tẩy đến mức độ như
vậy đâu. Và nếu sử dụng axit với nồng độ cao một cách liên tục có thể dẫn đến một tình trạng là tăng độ nhạy cảm của làn da. Ví dụ như là Emmy nhá, thì sẽ sử dụng những sản phẩm mà có AHA nồng độ thấp như thế này hàng ngày. Còn đối với cả BHA thì Emmy không có nhiều vấn đề về mụn lắm, nên là sẽ sử dụng khoảng tầm 2 lần một tuần, hoặc thậm chí là chỉ là khi nào chấm mụn thôi, hoặc là sẽ chỉ sử dụng ở trên những vùng da cần trị liệu, ví dụ như là những vùng có lỗ chân lông to. Em nghe đồn ấy, BHA dùng xong bị nổi mụn xấu xí cực. BHA tan trong dầu sẽ len lỏi vào trong lỗ chân lông, đầy chất bẩn và những dầu thừa lên trên bề mặt da, khiến cho là những mụn ẩn ở dưới da thì sẽ trồi lên. Quá trình này thì chúng ta gọi là purging. Các bạn đừng quá lo lắng hoang mang, bởi vì sau khi mà đẩy mụn xong thì da sẽ mịn màng lá ngao thôi. Quá trình này thì thường sẽ diễn ra trong khoảng từ 2 cho đến 6 tuần. Người nào lâu thì có thể kéo dài đến 3 tháng. Mụn đẩy lên nếu không tự dụng nhân được thì chúng ta nên đi nặn mụn cho sạch sẽ nhé. Có rất nhiều bạn hay nhầm lẫn giữa kích ứng, dị ứng hoặc là breakout với purging. Kích ứng là da đỏ, rát, ngứa ngáy. Dị ứng là đỏ, nổi mụn ngứa, mụn nước. Breakout là bùng phát mụn liên tục ở những vùng chưa từng nổi, ngưng sản phẩm thì giảm. Ồ, hóa ra là siêu quá cũng không tốt chị nhở? Lười đâm ra lại hay ấy. Thế còn vitamin C thì sao ạ? Em nghe nói là dễ bị oxy hóa rồi dễ kích ứng nên là hoang mang lắm. Thành phần mà em thích nhất bây giờ bởi vì là vừa ngừa lão hóa, chống lão hóa rồi lại làm sáng mờ thâm, vô cùng vi diệu luôn. Nhưng mà nói về vitamin C thì cũng rất là phức tạp bởi vì có quá nhiều dẫn xuất mà nếu mà các bạn muốn tìm hiểu kỹ thì em đã để link của bài viết ở phía bên dưới. Còn trong video clip này thì mình sẽ chỉ bàn về một số những dẫn xuất cơ bản thôi nhé. Ascorbic acid hay còn gọi là LAA, dẫn xuất này mạnh nhất, hoạt động pH thấp tầm 3 cho đến 3.5. Em này hiệu quả cao nhưng ít ổn định, dễ bị oxy hóa, dễ kích ứng. Tuy nhiên hiện nay có một số hãng như là Timeless hoặc SkinCeuticals đã tăng độ ổn định của LAA bằng cách thêm ferulic acid hoặc vitamin E. MAP, SAP, Ascorbin tetraisopalmitate, Ascorbin palmitate có độ ổn định cao hơn dù hoạt tính đa số thấp hơn LAA. Trừ Ascorbin tetraisopalmitate thì ngang bằng hoặc tốt hơn một chút. Ưu điểm lớn nhất của các dẫn xuất này là ít kích ứng, chậm oxy hóa. Nếu da quá nhạy cảm với LAA hoặc các bạn cảm thấy ngại về độ pH thấp thì sẽ khó khăn khi layer thì cứ chọn nhóm thứ hai. Vitamin C thì hoàn toàn có thể sử dụng hàng ngày. Nồng độ phổ biến và hiệu quả nhất đó chính là 20%, còn đối với newbie thì cứ bắt đầu với 10%. Không nên dùng vitamin C ban ngày bởi vì dễ ăn nắng, đúng không chị? Thực tế thì lời khuyên đó có thể áp dụng được đối với những trường hợp dạng thức là LAA kém ổn định. Bác sĩ vẫn hay khuyên là chúng ta nên dùng buổi tối thay vì buổi sáng vì có thể là sẽ bị oxy hóa khi tiếp xúc với ánh nắng mặt trời. Còn thực tế nếu là dạng thức ổn định thì các chuyên gia lại khuyên chúng ta là nên sử dụng vitamin C vào buổi sáng trước khi thoa kem chống nắng, bởi vì sẽ giúp hỗ trợ bảo vệ da khỏi ánh nắng mặt trời. Vì vitamin C cũng là chất chống oxy hóa mà cũng sẽ giúp là trung hòa gốc tự do. Subscribe YouTube channel của Happy Skin. Đừng quên subscribe YouTube channel của Happy Skin. Giờ em đã hiểu. Từ hôm nay em sẽ dùng vào buổi sáng. Chị ơi, em nghe nói là cái gì retinoid gì ấy, là chìa khóa vàng chống lão hóa, hồi xuân các kiểu, có thật không chế? Retinoid là phái sinh của vitamin A, là một thành phần rất hot trên các diễn đàn làm đẹp, kiểu các chị em nào cũng săn lùng ấy, em cũng săn lùng luôn. Retinoid thì có khả năng làm thông thoáng lỗ chân lông bởi vì tăng tốc độ bong da chết và kiểm soát dầu, kháng khuẩn, chống sưng, nhờ đó hiệu quả trong việc trị mụn. Retinoid được FDA công nhận có khả năng chống lão hóa nhờ cơ chế là tăng sinh collagen, kích thích tuần hoàn máu, làm mờ thâm và da căng mọng hơn. Cái này thì em phải công nhận bởi vì là như mình sử dụng Retinoid chỉ khoảng 1 tuần thôi là da thì sẽ căng mởn và những nếp nhăn mờ đi trông thấy vô cùng vi diệu. Nhưng retinoid là con dao hai lưỡi nếu chọn sai sản phẩm và cách dùng không chuẩn, giống như ông bà chúng ta thường nói, lắm tài nhiều tật. Ui, ghê đấy! Thế em chọn nào bây giờ? Có loại nào ấy mà hiệu quả nhanh thần sầu nhưng mà ít tác dụng phụ không chị? Hỏi khó quá nhá cưng. Hiệu quả nhanh nhất thì phải kể đến retinoid hay còn gọi là retinoic acid, mạnh gấp 20 lần so với retinol, không phụ thuộc vào độ pH nhưng khả năng kích ứng thì siêu cao. Nồng độ thông thường của em này từ 0.025 cho đến 0.05, nhưng em thì không khuyến khích sử dụng retinoid cho những người mới bắt đầu, nhất là da nhạy cảm. Da có thể bị ửng đỏ, bong chóc, hoặc nặng hơn thì là breakout. Nếu các bạn không tin thì hãy cứ Google side effect của retinoid, các bạn sẽ thấy những hình ảnh rất là khủng khiếp. Một dẫn xuất khác đó chính là retinol không cần kê đơn. Đây là một chất cũng được yêu thích vô cùng bởi vì là khả năng kích ứng thấp và hiệu quả tốt. Nồng độ thông thường từ 0.1 cho đến 1.5. Khi thoa retinol thì cần phải đảm bảo độ pH tự nhiên khoảng 5-6 để có thể chuyển hóa thành retinoic acid. Loại em đang dùng đó là Peter Thomas Roth cũng chứa chất này với nồng độ 1.5%. Vì retinol được bọc trong các viên nang nên sẽ giải phóng một cách từ từ, khiến cho hiệu quả của sản phẩm được dài lâu và giảm khả năng kích ứng.
Ngoài ra thì sản phẩm dầu squalane nên hầu như không bị khô da. Bạn có thể tham khảo thêm một số các hãng khác như Polar Choice, SkinCeuticals hoặc là Obagi. Một số các gốc khác như là Retinol Palmitate thì yếu hơn retinol 20 lần, thường gặp ở trong kem dưỡng, kem mắt, những vùng nhạy cảm hoặc là kết hợp cùng với cả retinol ở trong công thức. Chị cứ hay tưởng tượng SkinCeuticals rồi Peter Thomas Roth gì đó, em mắc quá. Em ra nhà thuốc ấy, có 60-70 ngàn thôi, dùng nhẹ. Cũng tiền nào của nấy đấy em ạ. Bởi vì hai công thức thì trông có vẻ khá là giống nhau, nhưng chỉ cần bổ sung thêm một số những chất giúp ổn định retinol, ví dụ như là ferulic acid này, vitamin E này hoặc là squalane thì đã giúp cho sản phẩm có hiệu quả tốt hơn rất nhiều rồi. Chưa kể là có khả năng dưỡng ẩm tốt. Một số những sản phẩm mà bán ở hiệu thuốc thì em đi thấy là có tác dụng chịu mụn nhiều hơn, có cồn đứng ở đầu công thức rồi lại thiếu những chất cấp ẩm dưỡng ẩm, nên là khi mà em đi sử dụng thì cảm thấy là hơi khó chịu. Ngoài ra thì còn phải nói đến công nghệ của sản phẩm, kích thước phân tử nữa. Ví dụ một số sản phẩm thì sử dụng retinol với công nghệ nano hoặc là viên nang nén thì sẽ khiến là retinol có tác dụng là sâu hơn và hiệu quả dài lâu hơn. Nhất là công nghệ viên nang nén thì sẽ giúp là giảm kích ứng da. Chị tắt giùm em cái đèn cái để em thoa retinol. Em nghe bạn em nói ấy, là phải thoa trong bóng đêm, mà lại thoa xong rồi phải được 30 phút mới được thoa bước tiếp theo. Lỉnh kỉnh lắm. Đúng là có ảnh hưởng, nhưng mà em mới chỉ thấy có những nghiên cứu đối với cả tretinoin thôi, chứ chưa nói về retinol. Theo nghiên cứu ở trong phòng lab, khi sử dụng tretinoin dưới tác dụng của tia UVA và đèn huỳnh quang thì phần trăm hoạt động của tretinoin sẽ giảm dần theo thời gian. Sau 8 giờ dưới tác động liên tục của tia UVA và ánh sáng huỳnh quang, gel có chứa tretinoin ở kích thước thông thường, nồng độ 0.025%, suy thoái khoảng 85-90%. Trong khi gel tretinoin ở kích thước micro, nồng độ 0.05% ít bị ảnh hưởng hơn, chỉ suy thoái khoảng 11%. Nhưng mà các bạn cũng không cần phải quá khắt khe vậy đâu, bởi vì thứ nhất là có thể là sẽ giảm hiệu quả của tretinoin, thậm chí là retinol, nhưng mà không làm hại đến da bạn. Cái thứ hai nữa là thường chúng ta dưỡng da buổi tối thì cũng cần lúc đi ngủ rồi, cũng không đến mức độ là thoa tretinoin hoặc là retinol xong rồi đợi 2 tiếng mới đi ngủ, đúng không nào? Rồi chưa kể là đèn ở nhà thì công suất thấp này, rồi khoảng cách từ đèn cho đến da bạn cũng xa nữa. Nói chung là nếu mà tránh được thì tốt, còn nếu mà không tránh được ấy thì cứ mua loại nào xịn micro nano thì chắc là không bị giảm hiệu quả mấy đâu. Nhờ, chất nào cũng hay ho, giờ nghiền luôn rồi. Em dùng nhiều hơn một chất hoặc dùng tất luôn, U23 luôn, có được không chị? Cho em thứ tự dùng các bước đi. Vấn đề tranh cãi ngàn năm rồi đây, các bác sĩ thì thường khuyên là không dùng chung một lúc bởi vì da sẽ bị quá tải và rất là dễ bị kích ứng. Bản thân Emmy cũng không dùng hết tất cả các loại trong cùng một ngày đâu, mà sẽ xen kẽ cách ngày ra, bởi vì vừa giúp là tối ưu hoạt động của từng chất và vừa đỡ sợ là da bị kích ứng nhạy cảm. Còn nếu mà các bạn có da khỏe này, rồi không phản ứng xấu và thực sự rất mong muốn dùng tất cả các loại ấy, thì có thể thử. Nhưng mà Emmy không khuyến khích đâu. Và trong trường hợp đó các bạn sẽ phải tuân thủ theo nguyên tắc của độ pH, bởi vì tất cả các sản phẩm này đều phụ thuộc vào độ pH. Sản phẩm nào có độ pH thấp hơn thì sẽ dùng trước, còn nếu độ pH mà tương đương nhau thì sản phẩm nào lỏng hơn sẽ dùng trước. Ví dụ bạn có BHA 2%, độ pH 3, vitamin C pH 3.5, AHA 10%, pH 2.5, retinol pH 5 đến 6 thì theo thứ tự sẽ là AHA, BHA, vitamin C, retinol. Giữa các bước BHA, AHA, vitamin C cùng chung nhóm pH axit nên cách nhau 15 cho đến 20 phút để giảm kích ứng. Còn giữa retinol với vitamin C thì nên đợi lâu hơn, khoảng 30 phút. Để da trả về pH tự nhiên thì retinol sẽ hoạt động tốt hơn. Nếu không đợi thì có làm sao hay không? Ngoài khả năng bị kích ứng thì có thể là sản phẩm sẽ không hiệu quả như mong đợi. Ví dụ nha, các bạn có vitamin C độ pH 3 và retinol độ pH 6. Nếu không đợi thì độ pH trên bề mặt da lúc đó sẽ rơi vào khoảng ở giữa, không phải lý tưởng cho cả vitamin C hay retinol hoạt động. Chưa kể là retinol sẽ cần có một độ pH tự nhiên khoảng 5 đến 6 để có thể chuyển hóa thành retinoic acid. Em hỏi câu cuối, bây giờ cứ dùng các sản phẩm có acid hay dạng thức gì cũng được đúng không chị? Không phải vậy đâu, cùng một nồng độ tùy thuộc vào dạng thức sản phẩm và hiệu quả trên da sẽ khác nhau. Ví dụ hiệu quả sẽ cao nhất ở những dạng thức như là treatment này, serum này, concentrate, tức là những dạng tinh chất và đặc trị. Còn hiệu quả sẽ ít nhất ở những dạng thức mà rửa đi như là các bước làm sạch. Còn giữa những sản phẩm dưỡng dạng sữa, dầu, kem thì còn phụ thuộc vào công thức, có những chất vận chuyển để vào sâu trong da hay không, có những chất giúp ổn định và tăng cường hiệu quả của hóa chất hay không. Em hỏi câu cuối, thế nếu mà bây giờ bị kích ứng hoặc là breakout do dùng quá liều thì phải làm sao? Cái này Chế đã trả lời trong video clip trước rồi, chăm sóc da nhạy cảm, xem lại nhé. Kết thúc chương trình truyền hình đến đây là hết. Không biết là xem xong thì còn có cô nào muốn trẻ lại để thả thính U23 nữa hay không? Emmy sẽ chốt lại một số những lưu ý quan trọng khi sử dụng axit nhé. Hãy đảm bảo da không bị kích ứng, test trước khi sử dụng. Không tham nồng độ cao, sử dụng quá nhiều loại cùng một lúc khiến da bị nhạy cảm, kích ứng.
Kiên nhẫn, mỹ phẩm không phải là thuốc tiên. Dưỡng ẩm tốt, luôn chống nắng. Có thai phải tránh ngay BHA nồng độ trên 2% và retinoids. Video clip tiếp theo các bạn muốn Emi làm về chủ đề gì đây? Thực ra hỏi vậy thôi chứ Emi đã biết làm video clip tiếp theo làm chủ đề gì rồi. Nhưng mà hãy cứ comment ở phía dưới nhá, bởi vì là Emi chắc chắn là sẽ cố gắng trả lời những yêu cầu của các bạn. Và đừng quên subscribe YouTube channel của Happy Skin nhé. Bye bye.